Xin lỗi bởi vì chúng ta đã có một chút trục trặc nên bây giờ cái này cũng sắp đông rồi, nhanh thôi. Chúng ta phải làm. Sau đây các bạn, lúc vậy ấy, là chị mình ấy có làm đổ cái này xuống đất. Đấy, nên là bây giờ nó đã thành màu cháo lòng. buồn cười đúng không các bạn? Sau đây nha, cái Chúng này ta nó đã có thể sắp xong kéo rồi ra đó. các bạn. Nên nó kéo giãn rất là tốt. Các bạn có thể ngâm nước cũng được, nhưng mà ngâm nước ấy, lúc mà ngâm nước thì các bạn phải để khoảng 1 tiếng rưỡi thì nó sẽ thả tiếng rưỡi là nó sẽ bị sau đấy các bạn nhá, rồi theo mình là để qua đêm. Không, chúng ta đi không để Ấy nước để xong rồi mình, trong đúng 1 phút thôi. không, mình để chắc nước ấy, xong rồi mình để 1 phút ngâm cái này slime như này, xong rồi các bạn để trong một nước là 1 phút, xong rồi các bạn chắc nước ra, rồi các bạn rồi các bạn chết ấy rồi. lại Chị vừa đổ nước. Ok, cứ bác đi. sau đây các bạn có một chút nha. Chúng ta sẽ cố gắng làm xong cái slime này thì chúng ta sẽ mình rất là sợ mình sợ lại vì á lúc nãy là có bị trục trặc ấy, vì cái lọ này chúng ta đã em mình lúc mà lúc mà đấy thì bọn mình đã đi mua hồ thì em mình nó có nghịch ấy, cho nên nó nghịch hết một chai. Đấy, chắc là bọn mình có 1 tí thôi, mình sợ là nó đây sẽ slime của chúng ta đã thành công. gần thành công rồi các bạn. Slime của bọn mình đã sắp thành công rồi các bạn. Cả từ này đến này. Đi khăn đỏ. Đây